YouTuber Đức Trần Channel gửi lời chào đến toàn thể quý vị các bạn. Rất vui gặp lại với toàn thể quý vị các bạn ở một video mới. Kính thưa quý vị các bạn, hiện tại thì YouTuber Đức Trần Channel đang có mặt ở trên thành phố Phú Quốc, thuộc của đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang. Và như những video trước thì YouTuber Đức Trần Channel đã có dịp chia sẻ với quý vị các bạn về những cái thông tin về rượu sim, mức sim, mật sim và cũng như những quy trình sản xuất về rượu sim rồi. Thì hôm nay có dịp trở lại với những đồi hoa sim ở tại thành phố Phú Quốc, huyện đảo Quốc này, cho nên muốn quay lại video này gửi đến quý vị những cái hình ảnh cũng như là những cái thông tin nguồn gốc ra đời của những cái bài hát liên quan tới hoa sim. Thưa quý vị các bạn, thì trên tay Đức Trần Channel đang cầm đây là cây bông hoa sim. Hoa sim ở đây là sim rừng, và ở đây là có hoa sim thì có màu trắng và màu hồng, và ở đây là có trái sim. Có thể nói rằng là cây sim rừng này là một cái loại cây mà rất là đặc biệt. Nó trải rộng trên khắp trên đất nước trên Việt Nam ta, từ những cái vùng của dãy núi Trường Sơn, những đồi núi chập trùng, và từ miền Nam, miền Trung, miền Bắc và kể cả những cái vùng hải đảo xa xôi như là huyện đảo Phú Quốc này. Đặc biệt là có nhiều cái câu ca dao tục ngữ nói về cái cây hoa sim này: đói lòng ăn nửa quả sim, uống lưng vắt nước đi tìm người thương. Đó là một cách nói thậm xuân nó quá. Tại vì cái trái hoa sim này, trái sim này đó là nhỏ thôi, ít thôi, mà đói lòng ăn nửa quả sim làm sao no được, đúng không ạ? Uống lưng vắt nước đi tìm người thương. Thì phải nói rằng là đây là một cái trái sim ăn chúng ta thấy nó ngọt ngọt, chua chua, chắc chát, cho nên đó là cái hương vị đậm đà của một cái loại cây rừng, nhưng mà nó trải rộng trên khắp nước Việt Nam ta và có những cái điều ấn tượng lưu giữ lại. Tuy nhiên thì cái sim này đó thì nó có những cái họ cùng là họ sim hết, nhưng mà chúng ta thấy thí dụ như là có những cái thông tin, những cái chi tiết khác. Thì chúng ta thấy là ở trên đất nước Việt Nam ta là có cây mua. Cây hoa mua cũng là một cái loài họ của sim, nhưng mà cây hoa mua đó thì cái hoa nó sẽ đậm hơn, cái to hơn, và cái lá của nó thì nó sẽ có cái lông ở đây. Còn cái hoa sim này thì nó không có lông, và cái hoa nó nhỏ hơn và nó có màu hồng nhạt. Tuy nhiên là nó có nhị màu vàng nha, nhị màu vàng, cũng như là nó có màu trắng. Còn cây sim, cây mua đó thì nó màu tím đậm hơn. Thêm một cái loài nữa là nếu chúng ta lên tới vùng đất Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng thì chúng ta cũng thấy được đó là cây hoa mua, mà nó gọi là cây sim Úc, thì nó cũng to hơn là cây sim rừng này. Và có nhiều cái bài hát, bài thơ nói về cái hoa sim này. Phải nói rằng là có rất là nhiều tác giả, nhạc sĩ đã lấy cái chủ đề cây sim, hoa sim này để làm chủ đề của bài hát của mình. Thí dụ như một bài hát mà rất quen thuộc của tác giả Dũng Chinh, chúng ta đã từng nghe, đó là Những đồi hoa sim. Những đồi hoa sim ơi, những đồi hoa sim, những chiều hoang huyền biệt, vân vân. Hay là có nhạc sĩ Anh Bằng có một bài hát rất nổi tiếng về hoa sim, đó là màu tím hoa sim hả? Không, đó là cái bài mà rừng hoang đẹp nhất hoa màu tím, truyền tình thương nhất truyền hoa sim, vân vân. Hay là nhạc sĩ Phạm Duy đã có một cái bài hát rất là nổi tiếng, đó là bài Áo Anh Sức Chỉ Đường Tà, và cũng nói về hoa sim. Rồi nhạc sĩ Duy Khánh cũng có những cái bài hát nói về hoa sim. Thì tất cả những cái bài hát mà liên quan tới hoa sim này thì bắt nguồn từ cái bài thơ Màu Tím Hoa Sim của nhà thơ Vũ Loan. Đây là một cái nhà thơ mà Đức Phú Trần rất là ấn tượng, bởi vì đây là một cái nhà thơ đã sáng tác một cái bài thơ mà được coi là cái bài thơ tình nổi tiếng nhất của thế kỷ 20. Nhà thơ Vũ Loan là một cái tác giả mà có cái cuộc sống nghèo khó thôi ở vùng Thanh Hóa, nhưng mà ông đồng học rất là giỏi, cho nên là ông đã lên trung tâm coi như thành thị thành phố Thanh Hóa để sinh sống, và ông làm nghề gia sư. Ông đến dạy học cho gia đình của ông Lê Đỗ Kỳ. Gia đình của ông Lê Đỗ Kỳ đó thì đây là một cái kỹ sư canh nông làm việc cho Pháp, nhưng mà ông Lê Đỗ Kỳ thì rất là quan trọng về việc học vấn, cho nên ông đã tìm gia sư về dạy cho các con của mình. Thì khi nhà thơ Vũ Loan về dạy cho những người con của ông Lê Đỗ Kỳ này đó,
thì có người con trai con gái, thì trong đó có một cái cô con gái đó là cô Lê Đỗ Thị Ninh. Cô này thì nhỏ tuổi thôi, và trong quá trình dạy học rồi dạy dỗ vân vân thì hai người đã mến mộ và yêu lấy lòng thương yêu nhau. Cho nên trong cái bài thơ Màu Tím Hoa Sim của nhà thơ Hữu Loan nó có câu là tình yêu bắt đầu từ tình yêu em gái nhỏ. Và hai người yêu thương nhau, sau đó thì nhà thơ Hữu Loan đã đi bộ đội, ông đi về quốc quân. Khi mà đi như thế thì ông Lê Đỗ Kỳ vẫn thương và chấp nhận gả cô con gái Lê Đỗ Thị Ninh cho nhà thơ Hữu Loan. Khi ông quay về để đám cưới thì rất là gấp rút, bởi vì chúng ta biết là trong thời chiến mà, trong chiến tranh, cho nên là rất là đơn sơ, đám cưới đơn sơ và gấp rút nhanh chóng, thì ông lại phải quay lại với đơn vị. Khi mà quay lại đơn vị thì ông được tin là vợ mình mất, cho nên là có một cái câu trong bài thơ cũng như trong bài hát mà chúng ta từng nghe, đó là nhưng không chết người trai khói lửa mà chết người em nhỏ hậu phương. Thì có một điều đáng tiếc rằng là cô Lê Đỗ Thị Ninh này đó, cô mất là bởi vì cô bị đuối nước mà mất. Bởi vì trong một lần cô đi giặt áo ở bờ suối thì cô bị trật chân và ngã xuống và bị đuối nước nên cô mất. Thì khi mà hay tin vợ mình mất thì ông Hữu Loan này đã xin với đơn vị để trở về viếng tang của vợ mình, để tang cho vợ mình. Nhưng mà về thì đám tang đã diễn ra xong hết rồi, thì ông ra viếng mộ thì có một chi tiết rất là xúc động là cái bình hoa là làm từ cái là gốm bát tràng đó, của hai người làm cái bình hoa trong ngày cưới đó, thì bây giờ trở thành là cái bát hương của mộ cô. Cho nên là trong cái bài thơ cũng có câu rằng là bình hoa ngày cưới giờ trở thành bình hương lặng vây quanh. Cho nên đó một cái chi tiết rất là xúc động. Thì ông mới xin với gia đình vợ rằng là được lấy cái bát hương đó, cái bình hoa đó để làm cái chỉ vật ở bên mình. Thì trong suốt những năm kháng chiến, suốt những năm đi bộ đội thì ông luôn mang trong bình hoa trong người cho mình. Và khi đất nước thống nhất, hòa bình lập lại thì ông trở về có vợ có con, nhưng mà trong gia đình ông vẫn có một cái gian để dành riêng thờ cô vợ đầu tiên quá cố của mình. Và trên bàn thờ đó dĩ nhiên là có cái bình hoa bát tràng, cái bình hoa mà ngày cưới của hai người, để làm chỉ vật kỷ niệm. Rồi có cũng một chi tiết nữa, thì chúng ta biết rằng là khi mà cô Lê Đỗ Thị Ninh này đó có những người anh đi bộ đội, thì trong đó đó là đi ở chiến trường Đông Bắc. Thì ngày xưa đó khi mà cái thư báo tử đó trong kháng chiến vậy đó, thì thư báo tử sẽ tới nhanh hơn là thư báo hỷ. Cho nên là ba người anh này nhận được cái thư báo tử là cô em gái của mình mất, nhưng mà qua ngày hôm sau thì ba người anh này nhận được cái thư là báo hỷ là cô em gái mình chuẩn bị lấy chồng. Đó là một cái hình ảnh gọi là phản chiến tranh, thấy là một cái điều rất đau xót trong chiến tranh đã mang lại. Cho nên điều đó rất là xúc động. Và trong một lần ngồi ở láng trại thì nhà thơ Hữu Loan nhìn ra ngoài những cánh đồng, những cánh rừng với chập trùng những đồi sim, rừng sim như thế này, những hoa nở như thế này, thì tự nhiên cái cảm giác, cái nguồn cảm hứng nhớ về cô người vợ của mình, người yêu của mình tuôn trào ra. Bởi vì cô Lê Đỗ Thị Ninh thì rất là thích cái màu tím hoa sim này, cho nên là ông đã lấy bút viết và không suy nghĩ gì hết, tuôn trào ra để viết thành cái bài thơ Màu Tím Hoa Sim. Và đó được coi là cái bài thơ tình nổi tiếng nhất của thế kỷ 20 và được rất là nhiều nhà thơ, nhà văn cũng như tác giả đã viết về những bài hát liên quan tới hoa sim này. Thì hôm nay có dịp trở lại với vùng đất Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, cũng như là đã được nâng lên là thành phố Phú Quốc. Thì Đức Phước Trần Channel có dịp đến với những đồi hoa sim này thì cũng muốn gửi đến toàn thể quý vị các bạn những cái thông tin cũng như là những cái hình ảnh và nguồn gốc của ra đời những cái bài thơ đó Màu Tím Hoa Sim, cũng như là một cái tác giả, một nhà thơ rất là quý đối với Đức Trần Channel, đó là nhà thơ Hữu Loan. Mà hiện nay thì chúng ta thấy có những cái chương trình về những câu chuyện tình của Loan Ninh, tức là của nhà thơ Hữu Loan này, cũng như cô Lê Đỗ Thị Ninh. Thì rất cảm ơn toàn thể quý vị các bạn đã cùng đồng hành với Đức Trần Channel trong suốt thời gian qua cũng như trong thời gian sắp tới, và hy vọng chúng ta sẽ cùng tiếp tục đồng hành trong suốt thời gian tiếp theo nữa. Xin mời chúng ta cùng bấm like, share và subscribe để ủng hộ kênh
và giới thiệu cho mọi người cùng biết kênh. Xin mời quý vị cùng đóng góp chân tình với sự cầu thị. Tú Trần Channel luôn mong tất cả quý vị cùng chia sẻ những thông tin quý báu để cho chúng ta có những cái video gửi đến toàn thể quý vị khắp nơi trong và ngoài nước, có những cái thông tin, có những cái hình ảnh về đất nước Việt Nam ta nói riêng và cả thế giới nói chung được hay hơn, tốt hơn. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại. Rất cảm ơn chúng ta đã cùng theo dõi kênh nha. Xin tạm biệt.